Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với xưởng 11. Hôm nay hãy cùng mình làm hệ thống hút bụi cho xưởng nhé. Bắt đầu thôi nào. Như mọi người thấy trên video, làm mộc nói chung và cơ đục gỗ nói riêng sẽ sinh ra rất nhiều bụi. Bụi gỗ rất nhỏ và mịn, đặc biệt là khi phay hay đánh nhám. Lâu dài sẽ rất ảnh hưởng đến sức khỏe. Vì vậy hôm nay mình sẽ làm hệ thống hút bụi cho xưởng nhé. Mình mua một máy hút bụi công nghiệp thông thường. Các bạn có thể tham khảo công cụ làm mộc cũng như máy hút bụi. Mình có để thông tin dưới phần mô tả của video. Mình cắt và ghép các miếng gỗ thành một cái kệ nhỏ 2 tầng, lấy dấu chân máy hút bụi để làm khung giữ máy. Máy hút bụi sẽ đặt ở tầng dưới của kệ. Mình kiếm một cái thùng nhựa đặt ở tầng trên của kệ. Tiếp theo là ghép nắp thùng nhựa với bộ lọc bụi Cyclone. Lý do cần lọc bụi Cyclone là vì các máy hút bụi đều có bộ lọc bụi mịn. Nếu hút bụi thẳng vào máy thì sẽ phải thay màng lọc rất thường xuyên do bụi gỗ rất mịn. Vì vậy, các xưởng mộc thường dùng một thiết bị gọi là Cyclone lọc bụi. Cyclone lọc bụi là một thiết bị lọc bụi ly tâm. Bên trong Cyclone được thiết kế xoáy chôn ốc, khiến cho bụi khi đi vào sẽ được tách ra khỏi dòng khí. Bụi sau khi tách sẽ rơi xuống thùng nhựa, giúp dễ dàng đổ đi khi đầy và giữ máy hút bụi sạch sẽ. Đến công đoạn kết nối nào. Mình gắn ống nối vào máy hút bụi. Dùng băng dính 2 mặt loại dày và băng dính bạc để nối ống với đầu chuyển. Nối ống với Cyclone lọc bụi. Hệ thống hút bụi có thể dùng hút bụi trực tiếp như máy hút bụi thông thường, hoặc có thể nối vào máy cưa, máy trả nhám để hút bụi trực tiếp từ máy, giúp giảm đa phần bụi thổi ra ngoài. Máy hút bụi sẽ sinh dòng khí hút qua đỉnh của Cyclone. Dòng khí hút sẽ tạo áp suất âm trong thùng nhựa và Cyclone, khiến Cyclone hút khí qua cửa gió nằm ngang. Cửa gió nằm ngang nối với đầu hút bụi như bình thường. Bụi được hút vào sẽ đi theo đường xoáy chôn ốc rồi rơi xuống thùng nhựa mà không bị hút ngược vào máy hút bụi. Vậy là mình đã hoàn thành hệ thống máy hút bụi cho xưởng rồi. Bụi gỗ không hút thẳng vào máy hút bụi nữa mà rơi hết xuống thùng nhựa phía trên. Kết hợp với mặt nạ lọc bụi gỗ thì sẽ đảm bảo an toàn sức khỏe. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Mong mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn vào nút thích, đồng thời ấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo